One tactic the enemy has used to great advantage is the ambush. From hiding places in the dense forests, he has been able to spring traps on Allied troops and convoys. This kind of attack is being made increasingly difficult by spraying a non-toxic weed killer on the jungle growth bordering Special Forces camps, important road routes, and other likely ambush areas. Because of their vulnerability at the required low altitudes, the C-123 defoliation aircraft are normally convoyed by A-1Es, whose mission is to suppress enemy ground fire. The chemical spraying was called Operation Ranch Hand, and it was manned by American volunteers. Since the war, Ranch Hand veterans have kept in touch through their own association. These pictures come from their own Ranch Hand archive. Take them down, cowboys. Some still feel proud of their war service and talk of saving lives, both American and Vietnamese. Stand out 87. 87, you're clear. I hit. Okay, smoke's away. Looks like it ought to be the back door of the hooch. As you are good. You got your high foot. I get on that. To destroy the cover and food used by the Viet Cong, a total of 72 million liters of herbicide rained down on the farms and forests of Vietnam. The sorties were planned using an orange felt tip marker. The map gradually filled up with orange zones. In the end, 14% of South Vietnam's total land area was sprayed, around 2 million hectares. American commanders were satisfied with the results of the spraying, but complaints mounted from friendly villages as crops and trees were lost. A photographic record of the period is now on view at the War Museum for Minh Hai Province. Bằng cách của họ đó là họ kéo những đoàn biểu tình mà chúng ta thấy trong gian hàng, trong cái khu triển lãm đây đó, có những hình ảnh người dân Cà Mau, người dân Nam Căn chèo xuồng ra để những chi khu mà nơi đây chúng đã coi như là cho phát ra những cái chất độc hóa học, phát ra những cái loại vũ khí mà hủy diệt màu xanh. With their complaints ignored, young people flocked to join the guerrillas. Tất nhiên khi Mỹ mang bom đạn và chất độc đến đây để hủy diệt màu xanh và sự sống ở đây, thì người dân họ phải phẫn uất và có thái độ phản kháng lại. Nhưng đó là những thái độ trước trong chiến tranh. Còn hiện giờ thì người dân vẫn là muốn xóa đi những cái hậu quả chiến tranh và xóa đi những cái vết tích chiến tranh mà họ phải mang nặng trên cơ thể và trên tâm hồn của họ. The military use of herbicides began to concern American scientists who felt they were being kept in the dark by the authorities. Professor Bert Pfeiffer tried to arrange a fact-finding visit. From American Ambassador Saigon to Secretary of State Washington, D.C., immediate 598. Surprised to learn of a proposed visit, we suspect the purpose may be primarily to obtain patina of expertise from alleged on-the-spot inquiry, which can be used to buttress future arguments against herbicide program. Bunker, United States Ambassador, Saigon. But Pfeiffer and his colleagues were not to be put off. We took a trip in an armed naval river patrol boat for about 65 miles down the Saigon River channel and then back up to the naval base in Na Bay, through the defoliated mangroves, and it was really one of the most shocking experiences of my life. We virtually saw no green living plant life anywhere. It was just a solid gray, a scene of death, because it turns out that the mangrove forest is very susceptible to herbicides. Just one pass of the herbicide planes and they all die. We estimated on the basis of what we'd seen that it would be very difficult indeed for mangrove to reforest itself. And we predicted that it might come back in 100 years. Tôi đến đây vào năm 1982 và thấy cả một cái vùng rộng lớn, cái vùng
rừng ngập mặn này bị chết trụi do chất độc hóa học. Và tôi hiểu rằng sau hơn 20 năm mà những cái rừng như thế này không thể hồi phục lại là vì đất đã bị cứng hơn ở trong cái rừng. Cả một cái vùng rộng lớn không có cây để mà có cái hạt mầm. Vì vậy cho nên không có cái điều kiện để có thể rừng mọc lại được. Và vì đất xấu cho nên cái vùng này chỉ thấy những cái loài cỏ dại, và những cái loài cỏ đấy không có ích lợi gì trong kinh tế cả. No one knows how many people left the area during the war, but there are some local farmers and fishermen who have been here since the 50s. Ở đây. Bác ở đây lâu chưa? Ở đây lâu rồi. Bác tên là gì bác? Tên Minh. Bác ở đây được mấy chục năm rồi? 41 năm. Bây giờ thì nếu trồng thì cái vấn đề là nó kết quả dữ lắm. Bây giờ nó còn một chỗ nào đậm quá thì nó hơi dở cây quán quý, cho còn ở chỗ nào mà hết chất thuốc thì cũng tốt như là đất của mình hồi trước. After the herbicide spraying, some families here in the Delta found their children became ill. Dạ, tôi sống từ trước năm 1973, sống ở vùng Nam Căn, tức là vùng Cái Nước cũ. Hiện giờ là thuộc về Nam Căn. Bây giờ chợ đó chợ Cái Keo, trước kia là xã Thuận Hưng. Trước năm là tôi làm ăn mua bán ở đó. Thì năm 73 tôi mới về lên trên này, bị cái tình trạng này thì tôi ở dưới sống không được nữa. Những người liên hệ mua bán với tôi là cái hoa màu bị tiêu hết, làm ăn không được. Tôi vì cái sự sống mà vì cái sự trị bệnh cho nên phải tìm cách để đến Cà Mau để con trị bệnh tự tử. Lúc khi tới đó thì nó được cái 3 chiếc phản lực nó yểm trợ bỏ cái dùng thuốc tại cái sông Cái Keo đến sông Nam Căn, qua cái sông Cái Ngay thì khoảng chừng 50-60 cây số. Cái vùng đó thì tất cả đều bị tiêu hết. Nó liên miên bệnh không dứt, đứa này sang đứa khác, dù cho đứa này bệnh hết cũng thời gian chừng một tháng nửa tháng rồi nó cũng bệnh trở lại. Bởi vì liên miên 5-6 đứa đều vậy hoài. Cho nên cái thời gian mà chị đó cũng là 10 mấy 20 rồi, tới nay là 10 mấy 20 năm rồi. Thì nuôi nó từ hồi 8 tháng mấy đó là nó bắt đầu nó bệnh như vậy đó, rồi nuôi tới lớn như vậy. Cũng là cực khổ dữ trời lắm, rồi đâu có nhớ tới bây giờ công chuyện hồi đó tới giờ không nhớ hết đâu. Nó có bao giờ đi được hoặc là nói được không? Có nói chút đỉnh được, có lết đi trong nhà lết cùng hết, phá đồ được hết. Nhưng bây giờ thì nó yếu như vậy đó. Bây giờ thì nó không có. Như vậy bây giờ là không nói được? Không. Dạ, bây giờ nằm chỗ một mà ỉa đái gì cũng bắt mình rửa, tắm rửa hàng ngày, tối ngày hoài gì đó. Twenty years later, the canals and towns of the Delta have returned almost to normal, but no one knows how much chemical still remains in the soil or still finds its way into local foodstuffs. The Delta is a particularly fragile area. Inland, the weed killer was used against the rainforest. In Quang Tri Province, repeated attacks were made. The ranch hand slogan was, "Help prevent a forest."
Vo Quy first visited the sprayed rainforest secretly before the war ended. He knew the forest had been damaged, but he had no idea what he would see. Đây không phải chỉ là những cái cây bị chết, mà cả một cái vùng rộng lớn bị phá hủy. Nó phá hủy cả cái hệ sinh thái ở đây, làm mất cái cân bằng sinh thái. Vì vậy cho nên cái hậu quả của nó hết sức lâu dài. Sau khi cây chết thì đến mùa khô là bị lửa rừng đốt cháy. Và tiếp đến là mùa mưa làm cho đất cả cái vùng này bị phá hủy, bị trôi đi. Và vì vậy cho nên chúng ta thấy là không có cái cây cối mọc lại được. Đây là một hậu quả hết sức nghiêm trọng về mặt sinh thái học. Tất cả các cái chất mùn bị trôi, vì vậy cho nên làm cho cái đất ở đấy xấu dần. Vì hiện nay chỉ có những cái thứ cỏ không tốt này mọc lên ở đây. And before, this was one of the most beautiful forests in the world, with many species found nowhere else on Earth. Unusual plants and animals live here, to the delight of scientists whose knowledge of Vietnam's forests is far from complete. They do know that it's the haunt of one of the world's rarest large animals, the couperet, or forest ox. No one knows for certain if the couperet still exists. This rare film is over 30 years old. Rainforest is one of the country's greatest natural resources. It regulates the climate and the flow of water to the rice fields in the lowlands. Vietnamese foresters have understood its importance for many years, and the first steps to protect it were taken in 1963. At the height of the war, a large tract was declared a national park. Cuc Phuong is only 50 miles from Hanoi, and it's been a study area for foresters and naturalists since the 50s. Elephants and tigers were hunted out years ago, but logging has been stopped. The biggest trees still standing are 1,000 years old. Botanists here are making studies to find out how the forest replaces itself. First, they mark out a 10-meter square for detailed investigation. Quay lại đây, đi này, tiến này. Sang này, cạnh bên đây. The sites are picked at random through the forest, but then the sides are exactly aligned north and south and the position noted. As the study goes on year by year, a picture of the whole living forest is gradually built up. When they started this work 20 years ago, no one could foresee how valuable it would prove to be when the war was over. Every tree in the square has to be plotted, measured, and identified. And then observations are made on flowering and fruiting. 22, 22, 26,5. Đây vẫn hạt rồi. Young trees are counted, identified, and checked for disease. This one's a member of the avocado family. Finally, the little layer is searched for seeds. These are collected and carried back for research. What they're really interested in are seeds from the dipterocarps, the big forest trees. Cuc Phuong may have lost its biggest animals, but there are still black bears, wildcats, and a few forest deer. Captive deer are being bred in enclosures at the edge of the forest. There are 3 aims: to study their feeding habits and breeding cycle,
to bolster the few wild herds in the park by reintroduction, and finally to provide antlers and meat for local use. But perhaps the most important work here can be found at the experimental tree nursery near the entrance to the park. The growth of tree seedlings is carefully observed on the forest floor and then compared with the same species growing under controlled conditions in the nursery. All the seedlings are from big forest trees, some of the most valuable timber species in the country. Raising them from seed is notoriously difficult. They are very sensitive to drying out or waterlogging, so keeping them healthy is a full-time job for the young forester here, Kim Chu-yen. Hoạt động hiện nay của tôi là tôi đang là trung cấp phục vụ cái vườn ươm này. Thì mai kia là muốn phục vụ ở đây một thời gian nữa thì đi học đại học lâm nghiệp để phục vụ lại trở lại phục vụ vườn ươm. Tại sao chị lại thích chọn ngành lâm nghiệp? Vì yêu rừng, yêu ngành, yêu nghề vậy thôi. Today, less than a fifth of Vietnam's forest is still intact, but during the war, very large areas were still covered with triple canopy forest, the perfect cover for guerrilla warfare. One pass of the defoliating planes would usually knock off the top crown of the triple canopy. But that didn't accomplish what the military wanted, you see. They had to keep spraying them in order to increase the visibility, which was the purpose, so-called, of the program anyway. And what, in fact, was happening, that these big, beautiful triple canopy forests were being transformed into totally useless grass and bamboo thickets. Sau khi bị rải chất độc hóa học, tức là chất làm trụi lá cây và chất diệt cỏ, thì cả một cái khu rừng rộng lớn bị chết, cây rừng không mọc lại được. Và sau đó ít lâu thì có nhiều loài cỏ dại mọc lên, trong đó có hai loài cỏ chính, đó là cỏ tanh và cái cỏ bị này. Cỏ tanh tức là một cái thứ cỏ mà có gốc mọc rất là sâu ở dưới đất, và cái rễ và gốc, cái thân phủ của nó ở dưới đất ấy, rất cứng và phát triển rất là trong các cái loại đất. Và cái loại cỏ này ấy, lại thường bị cháy trong mùa khô. Khi ở trên phần này bị cháy nhưng mà phần gốc này vẫn giữ được ở trong đất, và đến mùa mưa thì mầm lại mọc lên. Là loại cỏ này cũng cái tác dụng cũng tương tự, là nhờ có cái hoa và cái quả, cái hạt, có cái gió có thể bay được ở khắp nơi. Và khi cái cỏ này bị cháy thì cái hạt này lại không bị chết và có thể mọc lên trong cái mùa mưa. Và hiện nay cái cỏ này phát triển rất là nhanh chóng ở cả một cái vùng rộng lớn, có thể là hàng trăm nghìn hecta ở khắp cả cái vùng này. Đấy là cái tên mà tại sao nhân dân Việt Nam lại gọi cái tên này là cỏ Mỹ. Trong hơn 9 năm, American film with Vietnamese commentary. This documentary was made in 1967 by Hanoi. It was dismissed in the West as communist propaganda because it stated as a fact what the Americans were denying. The so-called harmless weed killer contained something else, one of the most poisonous chemicals known to man, dioxin. So the blight that was falling on Vietnam not only killed the trees and poisoned the people, but it would have long-term effects that could only be guessed at. Strategic areas like the Aloy Valley were sprayed several times. Most of the inhabitants are hill people who depend on the forest for much of their food. Trước chưa có chế độ khoa học thì vùng này là một cái vùng là rừng rậm, chỗ nào cũng có cây cối to thế này, cao, nhiều, súc vật, động vật, chim muộn đều rất nhiều.
voi, cóp, thu rừng nhiều. Nhưng mà sau là mấy năm chiến tranh ấy, là bị chất độc hóa học, thì cây cối bị là chết, rừng rú là bị chết. Nên làm cho là thu rừng cùng là mất đi. Đời sống của là nhân dân đây cũng gặp khó khăn. People were often out in the fields when the planes came over. Pham and Hung both got covered with Agent Orange. The effects are still with them. Dạ, em thưa chị, em ôm cả chân, từ dưới lên trên thì cũng đau, mà ngồi cũng không vững, cứ ngã, và lấy cơm trên đũa ăn, mà không được, cứ rơi xuống, nhai cũng hàm miếng cứng. Và một thời gian lớn lên thì em nghĩ đau ly này, đau cả hình ly này, còn thì đây không đau, còn lúc đau này, đau sốt, nhiều đau trong cơ thể. Có lúc được ngủ, có lúc không ngủ được. Nhưng bây giờ em đi học thì được lớp 4 năm thì 4 lớp. Em lên rồi em viết cũng được, mà em đọc cũng được mà hơi chậm, không được nhanh, vì hàm miệng lại cứng này và tay co khảo. Nhưng mà em hết sức cố gắng để mà tìm con đường em được sống. What does she think now about the people who caused her these problems? Dạ, em xin thưa các anh và xin thưa chị, em là nhận ra những cái lời tội ác này. Tất nhiên là em đã tan tật, là em cùng nhớ người chờ mà đúng không? Em cùng nhớ người không bị tan tật nuôi nấng em, nên mà người không bị tan tật và không nuôi em thì coi như là em không được sống. Where the forest died, rice paddies have now been constructed. The soil has gradually recovered some fertility. Từ sau chiến tranh, báo cáo với anh, chúng tôi đã động viên là toàn dân, toàn đảng, cán bộ nhân dân phát triển là trồng cây, vừa là cây lương thực để ăn như lúa nước, ngô, sắn, khoai. Và chúng tôi cũng là làm thế nào tích cực là trồng cây lấy gỗ như thông, tràm bông vàng và là mít, tre, cà phê, lô, như là cái vườn của tôi đây, như anh xem đấy. Hai người dưới kia nặng hơn này. Since the valley was sprayed, no fish can be found in the local rivers and streams. They were all killed and have not come back. Thôi được rồi, mình xin dừng ở đây cái. Dừng ở đây để ra. The government is now encouraging villagers to build rainwater fish ponds and stock them with carp and other edible species. Chèn thôi, tí nữa mất giờ đó. Cầm chi đấy. Ôi, dạ, nó mọc lung tung như này, tan được. Chèn lên nữa. Chèn con đó. Bơi dưới á. This is a completely new type of enterprise, but the local people are learning fast.
After years of poor food with very little protein, there is now fish for sale in the market regularly, and the real effects of better nourishment are clear to everyone.